Quý listener trở lại với chương trình kiến thức y khoa gia đình và xã hội của phần trình bày của luật sư Norman J. Homen chuyên về luật lao động. So much of, we keep repeating that you had to report, that is so important. Now, once, some people say, it's just a fall, minor, nothing happened. But then down the road, they have some issue with their health, with their body, with their, condition got worse, causing from that fall, for example, from that fall that they had before, that they thought that's nothing, but they never report. So can they still claim? Generally speaking, no. And then I actually just had a phone call maybe 2 weeks ago on exactly that type of thing, where a client had like 2 or 3 years ago had hurt his shoulder at work, and never claimed it. Went to their own family doctor, to sort of went away, left that employer, went to another employer, and is now at another employer, and now they have to do surgery on that shoulder that was hurt 2 years ago during another employment, and now they're not going to be able to get temporary disability benefits or anything like that. They're going to have to go on state disability, and in fact, endangering or losing their job from how much time they're going to have to take off because of the shoulder surgery that they got hurt in the prior employer. And there was nothing I can do for them because it was the statute of limitations had ran. But isn't it with the new company they do also have workman comp? Yeah, but the thing is, I can't file the workers' comp in the new company because the injury occurred in the prior employer. To employer. Yeah, and this gentleman was going to be off for a substantial period of time for recuperation of his shoulder surgery that was stemming from an older case. So in that event, if this gentleman reported, he was a claim, I could have went back after the other employer, and I could have got him his time off. See? So, but he didn't. And there was nothing I can do for him. Yeah. Wow. Thưa quý vị, Julie cũng có đặt câu hỏi mà đa số chúng ta cũng thường hay coi thường, đó là ví dụ như tôi bị ngã hoặc là tôi bị thương mà cảm thấy rất là nhẹ, không đáng để mà report, tại vì nó có thể ảnh hưởng đến công việc của tôi. Tuy nhiên, cách đây vài tuần, luật sư cũng có nhận được một cái cú điện thoại của một người mà muốn đến để mà mở hồ sơ. Thì ông cho biết rằng thì là cái người này đã bị thương ở một cái công ty trước đó, nhưng mà không có report, và sau khi mà ông ta nghỉ việc, ông ta làm việc với hãng mới, thì sau đó lại bị đau cái vai và cần phải được giải phẫu. Thì ông không có thể, luật sư Norman J. Homen không thể nào làm gì để giúp cho cái người nhân viên này, vì ông ta đã không thông báo lên trên với supervisor hoặc là trên văn phòng nhân viên là ông ta đã bị thương ở vai từ cái công việc mà ông ta làm ở công ty đó. Đây là một cái điều mà luật sư muốn nhắc nhở chúng ta là cho dù bị nặng hay nhẹ, chúng ta cần phải thông báo lên với lại người supervisor hoặc là văn phòng nhân viên. Vì nếu cái người nhân viên này có thông báo và đã có mở cái hồ sơ thì luật sư có thể giúp để mà cho ông ta có tiền và được những ngày nghỉ. Trong khi đó thì với cái công ty mới này, ông ta không làm, luật sư không làm gì được cả, tại vì cái thương tích đó không gây ra bởi cái hãng mà ông ta đang làm việc hiện tại. Đó lý do tại sao mà luật sư nhắc nhở chúng ta luôn luôn, cho dù nặng hay nhẹ, vẫn phải mở cái hồ sơ để mà bảo vệ cho chúng ta. So in short, because we don't have much time left, I do appreciate you come up and advocate our community what to do, and make sure that once they report it, their job are being protected. There is no discrimination whatsoever when this happened. And obviously, a lot of people like this gentleman that called you a couple weeks ago that did not report. Yeah. And so what would happen to that gentleman? I don't know. So you just have to turn down his case? Hopefully I turn his case down, and hopefully his employer will give him enough time off for him to recuperate from his shoulder surgery that he had to have.
But then again, that doesn't guarantee his job. That job, because right? you can only take leave for a certain amount of time. Right, Leave of absence is usually determined by how many employees you have, because there's what they call Family Leave Act, and you're allowed to take off some time, but that's always dictated by how large the employer is, how much time you can actually take off. Yeah, thank you. Vâng, để mà nhắc nhở với chúng ta, với quý vị là khi mà chúng ta bị thương ở bất cứ chỗ nào mà chúng ta làm việc, cho dù before I translate that, what happened to the employees that worked at a certain business and they paying cash and they don't have workman comp, would that be still covered? Well, you know, it's going to be very sensitive here. It is a very sensitive issue, and a lot of times, most of what I get these days usually is they'll pay half cash and half wages. That's usually the biggest one. I mean, it's thing, and sometimes I've had to told my client, you know, you're just gonna have to eat this. There's just no way I can prove that you were getting this cash, and it affects their temporary disability benefits, because remember, temporary disability is based upon 2/3 of their wages, and if I can't prove half of their wages, then it's impossible for me to get them to get 2/3 of their what they're normally taking home. Sometimes I'm able to prove it. Sometimes employers will put like the amount of money. I've had actually one client bring me the envelope with the amount of money on it. I have that. I got lucky with him. But sometimes I just can't prove it. There's just no way. Sometimes I have one right now that I've got that. We'll see what happens. I think the insurance company knows something happened, because in this particular case, the guy was making a minimum wage. He worked there for a long time, like years, and was making minimum wage the whole entire time. So people don't work for years and years making minimum wage at a skilled job too. A skilled job too. So I think everybody knows there was something going on. Yes. Vâng, kính thưa quý vị, cái câu hỏi mà Julie đặt với luật sư cũng hơi tế nhị một chút xíu, là có những nhân viên đi làm được một nửa thì là trả theo check, một nửa là trả tiền mặt. Tuy nhiên nếu trường hợp đó xảy ra thì ông không thể nào mà chứng minh được là làm thế nào để mà biết được là cái số lương của chúng ta thật sự là bao nhiêu, để mà ông có thể tranh đấu để mà chúng ta có được 2/3 của cái số lợi tức mà chúng ta nhận được. Và vì thế cho nên khi mà chúng ta làm những cái công việc mà được trả một phần lương, một phần check á, thì chúng ta phải có một cái gì đó để chứng minh, thì thì các luật sư có thể giúp chúng ta rõ ràng hơn để mà có được những cái sự bồi thường tạm thời trong lúc mà chúng ta được điều trị. Tuy nhiên, kính thưa quý vị, bất cứ lúc nào, khi nào chúng ta bị thương, cái quan trọng nhất vẫn là trình bày với công ty, với người supervisor, với văn phòng nhân viên, để mà chúng ta mở cái hồ sơ để bảo vệ cho chúng ta. Vì như ông nói là chúng ta chỉ có 1 năm để mà được file cái claim đó mà thôi. Và vì thế quý vị có bất cứ câu hỏi gì muốn được tham khảo với luật sư Norman J. Homen, xin liên lạc với văn phòng của luật sư là 714-930-2357, 714-930-2357 để biết thêm ý kiến cũng như là biết tham khảo thêm những cái trường hợp riêng của mỗi người, vì mỗi trường hợp nó khác nhau theo từng cái tình trạng bị thương của mỗi người. I will just say very quickly that they have any questions they want to consult, contact your office, because each case are different, each conditions are different. Yes. And we cannot just have everybody put together under one talk show. Yes, well, thank you so much for sharing your expertise with our program, and we hope that our community know how to protect themselves by always report once they get hurt from the work. Thank you, and thank you very much for inviting me down here. Thank you. Vâng, trước khi chấm dứt chương trình thì Julie cũng thay mặt cho luật sư nhắc nhở quý vị là mỗi lần chúng ta bị thương ở nơi làm việc, cho dù chúng ta làm ở một cái công ty nào, trong bất cứ một trường hợp gì, chúng ta cũng cần nên phải thông báo cho người supervisor biết để mà mở hồ sơ. Và nếu như chúng ta cảm thấy là có cái sự kỳ thị hoặc là không được đối xử đúng theo như cái luật nhân viên, thì chúng ta có thể đến gặp những luật sư lo về cái phần
luật lao động để giúp cho chúng ta, vì cho dù chúng ta có được trả lương bằng tiền mặt, nhưng mà khi mà các bảo hiểm nhìn thấy vết thương của chúng ta và nhìn theo cái số lương của chúng ta, họ cũng có thể biết trước được là cái số lương và cái công việc của chúng ta không có thể nào mà qua hết năm này đến tháng nọ, mà cũng vẫn chỉ có bấy nhiêu số tiền lương mà thôi. Và vì thế cho nên khi mà làm việc, chúng ta cũng cẩn thận để mà bảo vệ cho chính chúng ta và gia đình của chúng ta. Xin cảm ơn sự theo dõi của quý vị, và xin kính chúc quý vị cùng gia đình một tuần lễ an lành và hạnh phúc, và nhất là luôn tìm được sự bình an trong tâm hồn. Và một lần nữa, để tham khảo với luật sư Norman J. Homen, xin quý vị gọi về 714 930 2357. Xin thân ái kính chào tạm biệt.